Thành Long ẩn, Bích Hải kinh phủ. Đêm mùa đông, gió lạnh thổi từng cơn, lò sưởi trong biệt thự ấm áp lạ thường. Tiểu Đình, xuống nhà ăn cơm thôi. Vâng, thưa chị, em xuống ngay đây. Trên tầng 2 của biệt thự, Tuyệt Đình đang ở trong phòng thử đồ. Cậu ấy đã thay một bộ đồng phục màu đen tuyền. Cậu đứng trước gương lớn nhìn thấy rõ cả toàn thân. Bộ đồng phục màu đen này là đồng phục của hắc chức thuộc Hoàng Khoa Viện. Trông có vẻ giản dị, nhưng lại mang đến một cảm giác uy nghiêm và áp bức. Tuyệt Đình đứng trước gương ngắm nghía một hồi, không khỏi cảm thán: người đẹp vì lụa, lúa tốt vì phân. Câu nói này của không sai. Sau khi mặc bộ đồng phục hắc chức này, vẻ non nớt trên người mình cũng đã giảm đi rất nhiều. Lúc này, nếu như Tuyệt Đình mà đeo thêm một chiếc kính gọng vàng, thì trông cậu ấy chẳng khác nào một tên trí thức bại hoại điềm tĩnh và sắc sảo. Hơn nữa còn là loại thâm sâu khó lường nữa. Trước ngực Tuyệt Đình đeo một tấm thẻ bài. Phía trên in hình huy hiệu của Hoàng Khoa Viện cùng với 2 chữ hắc chức. Cần phải biết rằng, tiêu chuẩn tuyển dụng tối thiểu cho nhân viên nghiên cứu cơ sở của Hoàng Khoa Viện là tuổi phải đạt 25 và phải tốt nghiệp từ các trường danh tiếng, ngay cả thiên tài xuất chúng như Lĩnh Bắc Huyền năm xưa. Khi vào Hoàng Khoa Viện cũng đã 23 tuổi. Vậy mà Tuyệt Đình năm nay chỉ mới 19 tuổi đã ngồi vào vị trí hắc chức. Điều này khiến Tuyệt Đình trở thành người trẻ nhất trong lịch sử Hoàng Khoa Viện giữ chức vị đó. Kể từ giờ phút này, cậu ấy cũng đã chính thức cầm bát cầm sắt của Hoàng gia. Cùng lúc, tại văn phòng của Viện trưởng Hoàng Khoa Viện, Mạnh Trọng Quang đang tiến hành thí nghiệm. Miệng còn ngân nga những giai điệu cũ rích của thế kỷ trước. Trong tinh thần ông ta trẻ lại cả chục tuổi. Viện trưởng, có chuyện gì mà vui vẻ vậy? Lâu lắm rồi tôi mới nghe thấy ngài hát đấy. Một nhân tài khó gặp như Tuyệt Đình được vào làm việc ở Hoàng Khoa Viện chúng ta, đảm nhiệm chức hắc chức. Các cậu bảo tôi có thể không vui sao? Đêm nay đi ngủ tôi cũng có thể cười tình cả giấc mất, ha ha ha. Viện trưởng nói phải, vị hắc chức trẻ tuổi này của chúng ta quả thật có tài năng xuất chúng. Cứ khiến tôi nhớ lại Lâm Bắc Huyền năm xưa, người đã gánh vác Hoàng Khoa Viện. Đúng lúc này, tiếng gõ cửa đột ngột vang lên. Viện trưởng, kế hoạch sản xuất hàng loạt bom không gian thiên tài 379 đã hoàn thành. Xin ngài xem qua. Mạnh Trọng Quang nhận lấy bản kế hoạch, nhanh chóng lướt qua một lượt, đột nhiên dừng lại. Viện trưởng, có chỗ nào vẫn còn vấn đề sao? Tổ trưởng Phương, vấn đề thì không có. Chỉ là tôi bỗng nảy ra một ý tưởng. Cái tên bom không gian thiên tài 379N này nên sửa đổi lại một chút. Vậy viện trưởng muốn sửa như thế nào? Lúc này, Mạnh Trọng Quang trầm ngâm một lát, rồi đưa ra một quyết định quan trọng. Việc nghiên cứu thành công loại bom này không thể không kể đến một nhân vật chủ chốt, đó chính là Tuyệt Đình. Cho nên ta quyết định đổi tên bom không gian thiên tài 379N thành bom không gian Tuyệt Đình 379N. Mọi người nghe vậy, trong nháy mắt đã hiểu ra, cái tên mới mà Mạnh Trọng Quang đưa ra chính là để khẳng định những đóng góp của Tuyệt Đình và để tôn vinh vị hắc chức mới nhậm chức của Hoàng Khoa Viện. Vâng, tôi sẽ sửa ngay lập tức. Sẽ gọi là bom không gian Tuyệt Đình 379. À phải rồi, tổ trưởng Phương, còn một việc nữa. Cô lát nữa hãy liên hệ với bộ phận tuyên truyền để họ làm gấp poster quảng cáo và bài viết trên mạng. Tin tức Tuyệt Đình vào làm ở Hoàng Khoa Viện giữ chức hắc chức ngày mai sẽ công bố trên toàn quốc. Sau khi viện trưởng dặn dò xong mọi việc, Phương Linh quay người rời đi. Vị trí hắc chức của Hoàng Khoa Viện đã bị bỏ trống suốt 15 năm. Giờ đây vị trí này đã có người mới. Đương nhiên phải làm dùm beng lên cho cả thiên hạ biết. Đây là trách nhiệm với dân chúng Long Quốc, cũng là sự tôn trọng đối với hắc chức Tuyệt Đình. Lúc này, Mạnh Trọng Quang bỗng nhớ ra điều gì đó, lại gọi Phương Linh quay lại. Tổ trưởng Phương, tôi nghe Tuyệt Đình nói sắp tới cậu ấy muốn tập trung chuẩn bị cho kỳ sát hạch ngự thú sư 4 sao. Hay là đợi cậu ấy thi xong rồi mình hãy công khai tuyên truyền nhé. Vâng, viện trưởng, tôi hiểu rồi. Thông tin về việc Tuyệt Đình đảm nhiệm chức hắc chức sẽ được công khai sau khi cậu ấy hoàn thành kỳ sát hạch 4 sao. Sau khi Phương Linh rời khỏi văn phòng viện trưởng, người trợ lý đứng bên cạnh không nhịn được buột miệng. Viện trưởng, người nắm giữ vị trí hắc chức của chúng ta hiện tại vẫn còn đang học năm nhất ở Thanh Long học viện. Cấp bậc cũng chỉ mới là ngự thú sư 2 sao. Lần này cậu ấy nhảy cóc thi thẳng lên 4 sao. Có phải là quá liều lĩnh rồi không? Liệu cậu ấy có thể qua được kỳ thi không? Ha ha ha. Công chúa từng nói một câu rằng Tuyệt Đình là một người rất giỏi tạo ra những điều kỳ tích. Chị ơi, đừng giục nữa, em tới rồi đây. Tuyệt Đình vội vã cởi bộ đồng phục hắc chức ra, sau đó mặc lại quần áo của mình, rồi chạy nhanh xuống lầu. Manh Manh, anh đã viết một lá thư giới thiệu rồi, đến lúc đó sẽ đưa cho thầy Trần. Chờ sau khi anh thi sát hạch xong, chắc thầy Trần cũng đã làm xong mọi thủ tục rồi. Đến lúc đó Manh Manh sẽ trở thành bạn học của anh. Tuyệt vời quá anh hai, em sẽ được cùng anh đi học rồi còn lén ăn mì cay nữa. Nghĩ thôi đã thấy thích rồi. Manh Manh, em phải ngoan một chút, học theo anh lên lớp. Nếu buồn ngủ thì có thể ngủ, nhưng không được làm ồn các bạn khác nghe giảng, biết chưa? Với lại mì cay không tốt cho sức khỏe đâu. Chúng ta lên lớp lén ăn cơm gà xối mỡ, học lẩu tự sôi là được rồi. Lúc này, Nhược Lâm đang ngồi ở bên cạnh, nghe được những lời này, không khỏi lên tiếng. Tiểu Đình, em còn dám dạy bậy người ta nữa à? Người xem những lời mình vừa nói có phải là lời người không? Cũng may là Tuyệt Đình sinh ra ở thời đại mà ngự thú sư được tôn trọng, chứ nếu mà ở thời bình thì cái tên lão lục này chắc chắn là nỗi đau đầu lớn nhất của thầy chủ nhiệm. Đêm khuya tĩnh mịch, Tuyệt Đình tắm xong nằm trên giường, đầu óc đang suy nghĩ rất nhiều chuyện. Lúc này, cậu lấy ra chiếc hộp gỗ mà Thượng Quan Lan đã tặng.
Ánh mắt trở nên sâu thẳm, biểu cảm cũng trở nên nghiêm túc và có chút bất lực. Tiếp theo sẽ là kỳ sát hạch 4 sao rồi. Thượng quan Lan, món quà này của bà, dù có tồn tại rủi ro lớn đến đâu, ta nhất định sẽ hoàn thành.